Tiến sĩ xin tiến sĩ chia sẻ cùng chúng em cơ hội việc làm trong các cơ sở y tế thuộc hệ thống của Sở Y tế Hà Nội đối với sinh viên 3 ngành y học dự phòng, y tế công cộng và kỹ thuật dinh dưỡng. Câu hỏi thứ hai là theo ngành y học dự phòng thì làm ở tuyến cơ sở khác với ở tuyến tỉnh như thế nào, và các cái nhu cầu tuyển dụng cũng như các chế độ khác nhau như thế nào? Trước hết thì xin gửi lời kính chào đến toàn thể các thầy các cô của Bộ Y tế, của viện cũng như các cái ngành tham gia cái buổi thảo hôm nay, và cũng xin gửi lời chào đến toàn thể các bạn sinh viên của chúng ta sẽ có cái hướng nghiệp sau này thì chúng ta sẽ ra để tìm kiếm các cơ hội của mình. Trước hết thì nó có mấy cái việc như thế này, tức là nếu mà chúng ta đi vào cái chi tiết cụ thể thì chúng ta sẽ rất tốn thời gian. Và mỗi một cái việc đó chúng ta có thể tổ chức cả những cái buổi hội thảo rất là quy mô hoặc là những cái ngày, chứ không phải là chỉ nêu ra và chúng ta đi quá chi tiết sẽ không đem lại được cái hiệu quả tích cực. Và cái mục đích của các em là bây giờ chúng ta sẽ đến đâu, cơ hội về đâu. Thế thì để trả lời câu hỏi này, thứ nhất thì tôi sẽ nói tổng quan thôi. Chúng ta phải nắm bắt một số các hệ thống tổ chức y tế để xem chúng ta là chúng ta sau này về đâu. Thế vấn đề thứ hai nữa là các cái nhu cầu đòi hỏi, và vấn đề ba là về cái quy trình tuyển dụng thì chúng ta cần phải thực hiện như thế nào. Đấy. Thì trước hết thì về cái hệ thống tổ chức y tế thì cũng báo cáo với các thầy các cô và toàn thể các em như thế này. Y tế Hà Nội hiện nay đấy thì nó có ba cái hệ thống quản lý nhà nước. Đấy. Và hệ thống làm cái sự nghiệp, thì trong sự nghiệp sẽ có điều trị dự phòng. Đó. Thế thì quản lý nhà nước ấy thì nó sẽ điều chỉnh bằng luật cán bộ công chức. Nên chính vì vậy các em mà tuyển vào các đơn vị về quản lý nhà nước thì sẽ điều chỉnh bằng một bộ luật khác. Cơ chế tuyển dụng khác, các cái nội dung tham gia tuyển dụng cũng khác. Thế còn các em mà vào viên chức làm việc ở các đơn vị sự nghiệp thì sẽ điều chỉnh bằng luật viên chức. Lúc nãy tôi nói là luật cán bộ công chức thì có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2010. Thế và luật viên chức thì có hiệu lực từ 1 tháng 1 năm 2012. Thế thì khi em vào đơn vị sự nghiệp lại và một đối tượng nữa thì các em cần phải quan tâm, đó là nếu mình chưa có cơ hội để trở thành công chức và chưa có cơ hội để trở thành viên chức thì mình sẽ làm lao động hợp đồng ở các cơ quan này, và chúng ta sẽ được điều chỉnh bằng bộ luật lao động, và cái bộ luật này được sửa đổi bổ sung mùng 1 tháng 5 năm 2014. Đó, các anh hình dung như vậy. Nên là tại các đơn vị bây giờ nó có ba cái đối tượng như thế thì chúng ta nắm. Y tế Hà Nội thì hiện nay có 41 bệnh viện. Y tế Hà Nội hiện nay có 41 bệnh viện. Thế và khi mà thực hiện cái sắp xếp lại cái tổ chức bộ máy vừa rồi thì tân chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đồng chí Nguyễn Đức Trung, nguyên là giám đốc Sở Công an thành phố nhận nhiệm vụ, thì rất quan tâm tới ngành y tế. Thế và việc đầu tiên mà đặt dấu ấn cho ngành đó là chủ tịch thành lập một cái trung tâm kỹ thuật cao, mà sáng nay thì có thể là giáo sư Hưng cũng đang tham dự đấy, bộ có tham dự, các quan chức bộ, và cái mô hình này thì Bộ Y tế cũng chưa có. Đó là trung tâm kỹ thuật cao. Thế và cái đặt dấu ấn thứ hai cho Hà Nội đó là xây dựng một cái bệnh viện nhi nằm ở cuối đường Lê Văn Dương kéo dài. Bây giờ nó là đường Tô Hữu đó, nằm ở nó gần giáp sông Đáy, tức là bên kia là sông Bến Xe Yên Nghĩa, bên này thì nằm phía sau Bến Xe Yên Nghĩa. Thì bệnh viện này với quy mô 500 giường bệnh và tiêu chuẩn quốc tế. Đó, như vậy để các em nắm, và cho lát được đối tượng cũng như ai sẽ nằm trong các đó thì các em sẽ nắm. Thế và có 15 các cái trung tâm chuyên khoa. Đấy, như lúc nãy cho anh Tuấn vừa nói là về các trung tâm ép, trung tâm tế dự phòng, trung tâm kiểm dịch y tế quốc tế, vân vân và vân vân. 15 các trung tâm chuyên khoa, và có 30 trung tâm y tế quận huyện. Tức là ta có 30 quận huyện thì có 30 trung tâm y tế. Trong trung tâm y tế này thì sẽ làm những cái nhiệm vụ, tức là ở trong trung tâm đó, thì có cái mô hình tổ chức của nó là có các cái phòng khám đa khoa khu vực. Thì hiện nay có 53 phòng khám đa khoa khu vực. Có các nhà hồi sinh thì nó tồn tại từ lâu đời trước. Trong nội thành còn 4 cái nhà hồi sinh. Đấy, các em nếu trong nội thành biết đó là nhà hồi sinh Ba Đình, như nào đấy, nhà hồi sinh Hoàn Kiếm, nhà hồi sinh Cây Đa Nhà Bò, Hai Bà Trưng, nó ở đường đấy, một loạt đấy. Thì riêng cái nhà hồi sinh là bây giờ hoạt động không hiệu quả. Đấy, sắp tới sẽ sắp xếp lại
và sáp nhập vào các cái bệnh viện chuyên ngành. Thế và có 584 trạm y tế xã phường, tức là khi mà chưa chia tách cái huyện Từ Liêm ra thì có chia ra hai thành hai quận với, thì bây giờ có 584 trạm y tế xã phường. Thế thì cái mô hình tổ chức của nó là như vậy. Thế còn nói đến nhân lực thì lúc nãy tức là giáo sư Hưng của vụ tổ chức các bộ y tế cũng đã nói rồi, cái nhân lực này thì cái nhu cầu của nó là gì? Thì cái việc đầu tiên tức là nó từ cái chức năng nhiệm vụ của các cái đơn vị sự nghiệp đó, từ chức năng nhiệm vụ, xong từ chức năng nhiệm vụ thì sẽ ra được các cái gì? Các cái vị trí việc làm để đáp ứng các cái chức năng nhiệm vụ này. Đấy, thì các em phải lưu ý như vậy. Thế và trên cơ sở đó đấy, thì hàng năm sau khi sắp xếp rà soát lại thì trình, thế và Bộ Nội vụ tức là sẽ phê duyệt cái biên chế giao cho các cái tỉnh thành, trong đó có Hà Nội. Đấy, các em lưu như vậy. Thế thì ở đây là gì? Là nó là nói về cái tổ chức bộ máy về con người như thế. Vậy thì cái vị trí việc làm nào cần đến một cái con người nào cụ thể và bằng cấp chuyên môn nào thì các cái đơn vị đó sẽ gì ạ? Sẽ thông báo các cái chỉ tiêu, các cái bằng cấp chuyên môn cần tuyển dụng. Các em lưu ý được. Trên cơ sở gì? Trên cơ sở cái số lượng biên chế được ra. Thế thì ở đây với cái ba cái ngành nghề chúng ta hướng đến này thì bệnh viện có cần không? Thì bệnh viện cần kể cả ba đối tượng. Tôi nói rõ. Nhưng ở trong đây thì cơ bản là bệnh viện thì dành cho gì? Cử nhân dinh dưỡng, và y tế công cộng của các dinh dưỡng vào đâu? Vào khoa dinh dưỡng tiết chế của các bệnh viện. Đấy, lúc nãy cô Tuyết đúng không ạ? Bệnh viện Bạch Mai có nói đó. Thì ở trong khoa dinh dưỡng tiết chế sẽ cần bác sĩ dinh dưỡng, cần cử nhân dinh dưỡng, và cần vào trong đó quy định rõ là cần những cái cán bộ có đào tạo chuyên môn về dinh dưỡng. Đấy, có nghĩa là rất là đa dạng. Các em hình dung lên như vậy. Thế còn lại cử nhân y tế công cộng thì ở đâu trong bệnh viện? Sẽ là ở các cái phòng kế hoạch nghiệp vụ, số lượng không nhiều. Đấy, như tôi nhắc là thì như vậy là dinh dưỡng sẽ cần nhiều hơn. Còn thì cái đối tượng mà y tế công cộng bắt đầu cần ít hơn. Và bác sĩ y học dự phòng thì làm ở đâu? Đấy, thì cũng chỉ ở gì ấy? Ở các cái phòng chống nhiễm khuẩn, ví dụ như thế, trong các phòng các cái khoa đó, khoa chống nhiễm khuẩn. Thế thì cái số lượng cũng là không nhiều, để tôi nhắc như vậy. Vậy thì cái số lượng mà chúng ta đang ngồi đây sẽ tập trung ở cái tuyến nào? Đấy, thì chúng tôi xin thông báo rằng là chúng ta sẽ nằm ở các cái tuyến trung tâm y tế dự phòng, hệ dự phòng và trung tâm y tế của huyện. Đấy, các anh chị lưu ý như vậy. Và lúc nãy chúng tôi vừa thông báo có 15 các cái trung tâm như vậy. Ví dụ như trung tâm y tế dự phòng, trung tâm phòng chống HIV, trung tâm bảo vệ sức khỏe lao động và môi trường, đúng không? Thế rồi thì trung tâm kiểm dịch y tế quốc tế, đúng không ạ? Vân vân và vân vân. Và các cái trung tâm y tế quận huyện. Thì các anh chị lưu ý như vậy, đó là chúng ta sẽ nằm ở trong toàn bộ các tuyến này. Và các cái tuyến này đối với cái tuyến dự phòng này thì bây giờ đối với tuyển bác sĩ là đã phân ra làm hai đối tượng rồi. Đó, là bác sĩ điều trị và bác sĩ dự phòng. Thế thì đối với cái ai xếp vào cái ngạch nào, gọi ngạch cho nó dễ. Còn bây giờ ngạch là chỉ cho dành cho quản lý nhà nước mới có ngạch thôi. Đấy. Còn dành cho viên chức thì người ta gọi là chức danh nghề nghiệp. Đấy, chúng ta phải lưu ý như vậy. Thế nên là nhiều khi ngay cả các em đây này, và kể cả trong ngành y tế cũng vậy, nhiều cán bộ ấy khi mà gọi điện đến chúng tôi hỏi là để thế bao giờ thì thi công chức. Thế là chúng tôi cứ tưởng đây là gì? Thi cho cái quản lý chính mà lúc đây chúng tôi nói đó là thi gì? Theo cái luật cán bộ công chức, và chỉ làm về quản lý chính thôi. Còn chúng ta là gì ạ? Là thi viên chức sự nghiệp. Thế và khi chúng ta nói đến ngành là hiểu rằng chỉ có công chức mới có ngành. Cái chị như vậy. Và trước đây thì chúng ta nâng ngạch viên chức ấy, thì nay người ta không gọi như vậy mà người ta gọi là thăng hạng chức danh nghề nghiệp. Thế thì việc này nó đang có một số khó khăn. Đấy, tôi nói rõ hơn ở đây. Tại vì trong đây là có hai cái lớp bác sĩ y học dự phòng của Hà Nội. Có rất nhiều các em đang đi học liên thông cử nhân y tế công cộng thì nó đang có khó khăn này. Là thi thăng hạng chức danh nghề nghiệp có nghĩa là thăng từ cái hạng thấp lên hạng cao trong cùng một chức danh. Ví dụ bác sĩ điều dưỡng trung cấp thì lên thì điều dưỡng đại học. Điều dưỡng không thể sang được nữ hộ sinh, điều dưỡng không thể chuyển ngang, không thể thi lên gì kỹ thuật viên. Nên vì vậy ấy,
thì các cái bạn mà đang ở điều dưỡng mà đi học cử nhân y tế công cộng về đấy, thì bây giờ nó có vấn đề là gì? Là không thi thăng hạng được. Mà các đơn vị đó nếu có vị trí việc làm, có nhu cầu thì phải thông báo chỉ tiêu tuyển dụng và chúng ta phải gì ạ? Thi tuyển lại để viên chức. Đấy là có một vấn đề rất khó khăn. Đó, vấn đề khó khăn thứ nhất. Vấn đề khó khăn thứ hai nữa mà chúng ta phải xác định là theo luật viên chức ấy, thì nếu như chúng ta mà thi vào cái chức danh nào mà có cái thời gian tham gia bảo hiểm ở cái chức danh đó, thì cái thời gian tham gia bảo hiểm đó được xem xét để xếp lương. Nên vì vậy em nào mà đang ở điều dưỡng mà đóng bảo hiểm điều dưỡng, có người đã gì gần chục năm rồi, bây giờ học cử nhân y tế công cộng về mà chúng ta thi thì cái thời gian tham gia bảo hiểm xã hội của điều dưỡng không được xem xét để xếp lương cho gì y tế công cộng. Rất khó khăn. Chúng ta gì về lại từ đầu chỉ không phải tập sự thôi. Đấy, đó là những cái bất cập, đó là những cái khó khăn mà chúng tôi phải gì nêu rõ ra để chúng ta có thể nắm những cái vấn đề cốt lõi này, để sau này chúng ta thì có những cái chuẩn bị tinh thần, chúng ta có những cái chuẩn bị về bằng cấp chuyên môn, về chứng chỉ, cũng như chúng ta thì có những cái chuẩn bị khác để chúng ta thực hiện cái mong muốn của mình. Đó thì là một số các cái vấn đề hết sức đơn giản. Thế còn quy trình cuối cùng là quy trình tuyển dụng thì chúng tôi chỉ nhắc lên thôi, là trên cơ sở thì biên chế giao, trên cơ sở vị trí việc làm thì hàng năm Sở Y tế sẽ thông báo toàn bộ các cái chỉ tiêu tuyển dụng cho các cái đơn vị sự nghiệp của thành phố, và cái chỉ tiêu này sẽ trình Ủy ban Nhân dân thành phố do đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt. Các đồng chí các em lưu như vậy. Thế và khi thông báo đó thì các em nên lưu tâm như thế này này, nó có hai cái kênh. Cái kênh thứ nhất là theo yêu cầu là bắt buộc phải thông báo trên báo, nhưng mà các em tìm sẽ hết sức khó khăn, bởi khi các đơn vị mà họ đăng báo ấy, thì phần lớn là họ đưa vào cái mục gì ạ? Giao bản, lẫn lộn hết trong đó, nên là chúng ta thường không để ý, thường không để ý đến. Cái kênh thứ hai là ở trên thông tin đại chúng, thì không phải lúc nào chúng ta cũng chớp được cái việc của người ta thông báo trên thông tin đại chúng để mà nghe, đúng không ạ? Vậy thì chỉ còn một cái kênh thứ ba hết sức quan trọng mà các em lưu tâm, đó là gì ạ? Mình trực tiếp đến các cái đơn vị y tế, cơ sở y tế. Đấy, thông qua người nhà, thông qua các cái cán bộ y tế để chúng ta biết được các cái thông báo này. Bởi thường là gì? Theo quy định không phải thông báo cái là gì ạ? Là thực hiện ngay, nó đều có quy trình chuẩn. Đó. Thông báo thì trong 30 ngày làm việc, thế rồi thì thời gian tiếp nhận hồ sơ bao nhiêu, sau đó xét duyệt hồ sơ như thế nào, sau đó thì gì hướng dẫn ôn tập vân vân, và cuối cùng mới là đến thời điểm thi. Nên nó rất là dài, nên là các em cứ yên tâm rằng là gì, không phải người ta thông báo một cái rồi gì ạ, người ta tổ chức ngay. Nó có quy định của pháp luật, không thể một cái cơ sở y tế nào làm trái với các quy định của nhà nước và theo cái thẩm quyền của cấp. Đó thì các em lưu như vậy. Nên về lời khuyên thì các em sẽ trực tiếp liên hệ các cơ sở y tế để các em sẽ biết được cái nhu cầu họ cần tuyển dụng bao nhiêu, số lượng như thế nào, bằng cấp chuyên môn ra sao. Đấy thì các em liên hệ, và đến đó thì đó là những cái điều mà chúng tôi muốn trao đổi với các em về cái hướng mà chúng ta sẽ tìm kiếm việc làm. Thế và đối với Hà Nội thì ngày càng mở rộng. Đấy thì xin báo cáo với các thầy cô, các bạn như vậy, tức là sẽ nếu như theo cái quy hoạch tổng thể mà Hà Nội được phê duyệt thì trong 10 năm tới sẽ xây dựng khoảng 15 bệnh viện mới nữa. Thế và theo chỉ đạo của Bộ Y tế thì cũng như thế này, tức là lúc nãy là chưa nói thôi và anh Dương cũng chưa nói, tức là sắp tới các cái trung tâm y tế dự phòng này, nếu theo cái hướng dẫn của Bộ Y tế thì sẽ lại sát nhập vào thành cái trung tâm kiểm soát và phòng ngừa bệnh tật, đấy, CDC, tức là sẽ lại sát nhập lại toàn bộ. Đấy, nhưng mà cái chỉ tiêu biên chế và cái nhu cầu thì nó vẫn như vậy. Có nghĩa trước đây ta thì là các cái đơn vị sự nghiệp độc lập, thì nay sẽ dồn nó lại, gom nó lại, nó không có vấn đề gì liên quan tới cái cơ cấu vị trí việc làm cũng như các cái việc và chức năng nhiệm vụ được giao. Thì xin phép một lần nữa là thời gian cũng có nhiều, thì xin phép các thầy các cô và các bạn một số các cái thông tin như vậy. Xin trân trọng cảm ơn.